bây giờ nó cũng lâu lắm rồi không mua được của bác ấy. Đoạn này là rễ của cây đa nó xuống các bạn nhé. Chậu này nó 1,2 m các bạn ạ. Nó cây này thì nó ôm bác ấy. Ngày trước thì bác ấy cứ đắp thêm một hòn non bộ rồi có hang có ốc này. Rồi là bác trồng mấy cây lên đây, cây lộc vừng, cây xanh, cây đa đấy. Bậy này, cái rễ nó cuốn đá các bạn này. Bây giờ đây đá chỉ có thấp thoáng thôi. Đây. Đây phía dưới này một số rễ cám nhé. Rễ này thì cũng nó sẽ tự mại thôi, nhưng mà đấy là bác ấy chưa biết chơi thì bác ấy cứ để cho nó thế thôi. Còn nếu mà gặp người biết chơi ấy, thì người ta sẽ những cái rễ này thì người ta sẽ thu lại này, người ta thu lại, người ta ép vào trong đá này. Đấy, nó để như thế này thì nó nhìn rất chi là hoang dã luôn. Ở dưới này là nước các bạn nhé, nhưng mà cái nước này thì nó cũng ít lắm. Nước này thì nếu mà ít nước quá thì hại cây, vì là nắng nóng lắm. Hiện bây giờ thì nắng đã, mình đang ngồi đây thôi nhưng mà nắng có lẽ bây giờ là 40 độ đấy, các bạn thấy không? Nó hóa thạch rồi. Lúc đầu thì cây này thì chính xác ra cái bộ này là nó có nguyên thủy rồi, có cái đây mười mấy năm rồi, mà cây này bác ấy cũng trồng lâu rồi. Vì bác này là một người chuyên đi làm các đắp rồng các kiểu của nhà thờ các bạn nhé. Thì của nhà thờ này rồi làm các cột ở cái nhà đền chùa thì bác ấy làm rất nhiều. Thì bác ấy cũng có một tí hoa tay, gọi là về cái kiểu hò nón bộ này. Nhưng mà bác ấy không biết nhiều về cây, gọi là bác ấy có tinh thần chơi thì bác ấy làm như thế đó các bạn nhé. Mình rất phục bác này vì bác ấy làm những cái chậu dã cổ rất đẹp luôn, nhưng mà bác chỉ làm bác chơi thôi, một hai cái bác chơi thôi, chứ không, bác không đi làm, kể cả người ta thuê bác cũng không làm. Bác chỉ làm bác chơi cho mỗi mình bác thôi. Đây là cái thân cây lộc vừng các bạn ạ. Bạn thấy ác không ạ? Đấy, nó cũng cái đoạn này thì nó cũng chỉ có 30 phân thôi. Dậy nó hóa thạch hết rồi, nó lên mốc địa yêu hoa cau, nó bìu bìu lắm rồi. Thực ra trái cây mà làm được một hai chậu như thế này thì cũng đẹp rồi, vì mình muốn nhắn gửi đến một số các bạn trái cây. Đây là cái thân của nó, trên thân của nó các bạn này, nó đây nó lại mốc hoa cau, nó trồng đống lên rồi. Trên này đấy, cái thân nó cũng dẻo mà, nhưng mà tại bác ấy không biết nhiều, vì cây của
của bác ấy thì thực ra thì mình cũng không can thiệp được. Đấy. Đấy, cái phần tay ngọn nó có đường để làm đấy, nhưng mà cây của người ta không phải cây của mình thì cũng không góp ý được. Đây, bên này cây đa đây, có góp ý thì cũng góp ý thế thôi, nhưng mà để mà một người mà thay đổi thì người ta khó lắm. Mà thực ra thì họ cứ nói họ làm đẹp rồi, nhưng mà những cái rễ này thì thực ra thì không cần thiết là bỏ đi để thì nó ra. Còn cái thân này thì quá là đẹp luôn, nó lộ ra cái đường ôm của nó, đường cong của nó. Thực ra cây này nếu mà lấy được để chơi thì chỉ cần cái phần thân của nó chỉ cần lấy đến đây thôi các bạn, lấy đến khoảng tầm này này, đây có 21 gang các bạn nhé. Thì dựng lại cái bộ tay cành, dựng lại cái bộ tay cành này thì nó chấp nhận 3 đến 5 năm sau thì nó rất chỉ là một cây gọi là hiếm. Cũng không biết thế nào nữa, nhưng mà đang cố tình vào để giao dịch hỏi mua cây này đấy các bạn. Đây, các bạn thấy nó ôm khủng khiếp chưa? Đấy. Rất chỉ là nó trải dài ấy. Nếu mà tính cái độ ôm này nhá, đây phải tính bằng mấy gang ấy, tính từ điểm này bắt đầu 1 này, 2 này, 3 này, đấy. Đến đây nữa là 370 đấy. Nó có cái khoảng cách ôm của nó bo đá hóa thạch này thì nó được 70 phân. Ở cái chiều ngang này này thì cũng là trên 40 này. Đấy, từ đây nhá, 50. Nó cái vách ngang của nó ôm kín đặc luôn rồi. Cái này bữa đến 7 tiền. Cái này bữa 7 tiền. Mấy? Không, anh có phải. Cái này thì hỏi giá rồi thì bác gái chủ nhà thì bảo là hỏi bác ông không ở nhà các bạn ạ. Chắc lại phải quay lại một dịp sau nữa rồi. Thôi mình xin kết thúc clip ở đây. Nếu các bạn thấy hay hãy like, hãy share và cho mình một đăng ký kênh các bạn nhé. Để lại những comment bình luận ở phía dưới cho mình biết để hoàn thiện những clip sau các bạn nhé. Cảm ơn các bạn, chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những clip tiếp theo.